nhỏ thân yêu đã quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau chơi với quyển sách về ngôi nhà của chú mèo Kitty nha. Sau khi thức dậy thì chị sẽ cho chú mèo Kitty đi một chiếc giày nhé, đi một đôi giày nè. Và sau đó sẽ qua tủ quần áo lấy một cái áo bông để đi tắm nè. Rất là dễ thương đúng không? Một cái áo bông màu xanh dương. Và bây giờ chúng ta sẽ qua căn phòng tiếp theo nhé. Chúng ta đã tới nhà tắm rồi nè. Và bây giờ thì chị sẽ cho Kitty vào trong cái bồn tắm của mình nha. Và Kitty sẽ sử dụng dầu gội nè. Và cả sữa tắm nữa nè. Và có một cái bàn chải thật là to để chà người nữa nè. Rất là đáng yêu. Sau đó thì chị sẽ cho Kitty mặc lại đồ nhé. Sau khi tắm xong thì cũng đã đói rồi, chị sẽ cho Kitty qua bàn ăn nè. Chúng ta có món cá chiên và một hộp sữa dâu. Và sau khi ăn xong rồi thì chị sẽ cho Kitty thay một bộ đồ khác nhé. Một bộ đồ đẹp hơn nữa nè. Một chiếc đầm màu vàng thử nha. Rất là nổi bật luôn. Và còn một chiếc đầm màu hồng với trái tim ở bên trái. Chị sẽ cho Kitty mặc thử nha. Rất là đáng yêu. Và chị sẽ cho Kitty mặc bộ này nha. Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em làm quyển sách Kitty này nhé. Rất là dễ thôi nè. Chúng ta sẽ cần có hình nền và những cái trang bìa nè, trang nền nè, và một chú mèo Kitty và những đồ dùng cần có trong ngôi nhà của chú mèo nè. Chúng ta có tủ quần áo, bồn tắm nè, bàn ăn nè, các bộ quần áo, dầu gội, dầu xả, sữa, bàn chải, đôi giày. Và các em có thể vẽ thêm bất cứ cái gì mà mình thích nha. Sau đó thì chị sẽ sử dụng băng keo trong nè, hoặc là đề can trong suốt. Tiếp theo thì chị sẽ làm trang bìa và trang nền của quyển sách này nha. Bằng cách sử dụng hồ khô nè, hoặc là hồ dán, hoặc là băng keo trong cũng được nhé. Chúng ta sẽ dán hai mặt lại với nhau. Và các em cũng sẽ làm tương tự như vậy đối với các mặt còn lại nhé. Sau khi đã xong rồi thì chị sẽ sử dụng băng keo trong để dán 3 trang này lại với nhau nha. Và nhân vật chính của quyển sách này chính là một chú mèo Hello Kitty đúng không nè? Và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu gắn những đồ dùng vào trong những trang sách của mình nha. Các em có thể sử dụng hồ khô hoặc là băng keo hai mặt hoặc là băng keo trong để dán vô quyển sách đều được nhé.
Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem lại quyển sách của ngày hôm nay nhé. Các em thấy sao nè? Rất là dễ làm sau khi xem xong video của chị rồi đúng không nè? Bây giờ các em hãy làm thử ngay cho mình nhé. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.